Soja lao tới trước mặt bà mẹ chồng như phát điên, rồi lập tức ra tay. Lần này Soja đã tính sai. Ông bố chồng cũng tham gia vào. Ông không muốn nói nhảm với Soja nữa. Ông bảo Soja đi tìm con trai lớn, lấy điện thoại. Ông muốn gọi cho cảnh sát. Ông bố chồng sợ Soja giở trò, nên bắt bà mẹ chồng đi theo vào phòng ngủ. Bà mẹ chồng bảo con trai lớn lấy điện thoại ra. Con trai lớn nói, điện thoại không ở trong phòng, có lẽ để ngoài sân. Bà mẹ chồng nói, vừa nãy anh còn nói điện thoại đang sạc trong phòng, sao giờ lại nói ở ngoài sân? Con trai lớn nói, mình nhớ nhầm, điện thoại không ở trong phòng. Sau đó mọi người ra sân. Bà mẹ chồng bảo anh lấy điện thoại cho ông bố chồng. Con trai lớn nói sẽ đi lấy ngay. Sau đó giả vờ tìm trên tấm thảm. Con trai lớn còn cố diễn cho giống. Bế cặp song sinh lên xem qua, rồi quay lại nói với ông bố chồng, điện thoại của mình bị mất rồi, có khi đã bị rơi đâu đó. Ông bố chồng tức đến run người. Ông hỏi con trai lớn đang làm ảo thuật sao? Vừa nói điện thoại đang sạc, GI lại bảo điện thoại mất, có phải cố tình không? Xem ra các người không muốn ta gọi cho cảnh sát, càng như vậy ta càng phải gọi. Ông bố chồng nói địa chỉ nơi này, rồi cúp máy, trả điện thoại lại cho nhiếp ảnh gia. Sau đó bảo bà mẹ chồng đi nghỉ, chờ cảnh sát tới. Trong nhà lại ồn ào. Con trai lớn trách Soja không nên làm vậy. Giờ ông bố chồng đã gọi cảnh sát. Khi cảnh sát tới thì tất cả sẽ bị bắt. Lúc đó đừng nói là không có nhà lớn, có khi còn phải đi lang thang. Soja bảo con trai lớn không cần lo, cô đã nghĩ sẵn cách nói rồi, chỉ cần anh khăng khăng nói. Ông bố chồng đã bị lẫn tuổi già, lời ông không có giá trị. Đến lúc đó cảnh sát cũng không điều tra ra được, chuyện sẽ qua thôi. Con trai lớn nói, cô có phải đang mong ông bố chồng bị lẫn? Soja nói với anh, chỉ có cách đó mới không bị bắt. Con trai lớn dù sao cũng là con ruột, tuy miệng không muốn nói ra, nhưng hành động đã nói lên tất cả. Anh chấp nhận làm vậy, chỉ để không bị bắt. Con trai lớn lại cầu xin nhiếp ảnh gia, đừng nói sự thật ra ngoài, nếu không, anh không biết đối mặt ra sao. Cảnh sát đã tới, ông bố chồng bắt đầu kể lại sự việc. Ông nói, mình đang ngồi trên thảm nghỉ ngơi, con trai lớn mang trà tới. Uống xong thì mơ mơ màng màng ngủ thiếp. Khi tỉnh dậy đầu ông đau dữ dội, toàn thân không còn sức. Ông nghi mình bị bỏ thuốc, muốn anh cảnh sát phân tích giúp, xem mình đã bị dùng thuốc gì. Đồng thời, khi tỉnh dậy, ông phát hiện tay mình dính mực. Nếu đoán không sai, ai đó đã bỏ thuốc làm ông mê man, rồi dùng tay ông in dấu lên giấy tờ. Còn giấy ghi gì thì ông không biết. Ông yêu cầu tìm ra kẻ chủ mưu và xem nội dung giấy tờ đó. Anh cảnh sát hỏi, lúc ông ngủ có ai ở đó? Ông bố chồng nói, ta và bà mẹ chồng cùng uống trà, cả hai đều ngủ thiếp đi. Anh cảnh sát nói nếu vậy thì loại trừ nghi ngờ với bà mẹ chồng. Ông bố chồng xác nhận đúng vậy. Khi ông tỉnh dậy thì bà mẹ chồng vẫn ngủ, là ông gọi bà dậy. Bà ấy không thể bỏ thuốc ông. Người đáng nghi nhất chính là Soja. Cô ta thường xuyên dùng thuốc. Trước đó, bà mẹ chồng đã từng bị cô ta bỏ thuốc, yêu cầu anh cảnh sát đưa Soja đi giam mấy ngày. Bà mẹ chồng nói, tốt nhất đừng cho cô ta quay lại. Con trai lớn kéo anh cảnh sát sang một bên, nói ông bố chồng bị lẫn tuổi già. Ông bố chồng nói mình không bị lẫn, bảo con trai lớn đừng nói bậy. Sau đó, yêu cầu anh cảnh sát trả ngay. Ông muốn biết sự thật. Ông bảo bà mẹ chồng kéo Soja ra ngoài, bắt cô nói rõ trước mặt anh cảnh sát. Anh cảnh sát cũng đi gọi Soja, bảo cô ra ngoài điều tra. Soja đi ra, vừa thấy anh cảnh sát liền nói. Ông bố chồng lại lên cơn lẫn. Hôm nay ông chưa uống thuốc nên mới nói linh tinh, bảo anh cảnh sát đừng tin. Ông bố chồng nói mình không có bị lẫn, ngoài chân đau ra thì mọi thứ đều bình thường. Anh cảnh sát bảo Soja nói trước, hỏi về chén trà cô pha cho ông, và lúc ông ngủ cô đã làm gì. Soja nói trà là do cô pha, còn việc ông uống xong rồi ngủ cô không rõ, có lẽ ông quá mệt. Anh cảnh sát hỏi ông có thói quen ngủ ban ngày không? Ông nói chân mình bị thương nên rảnh là ngủ. Anh cảnh sát nghe xong liền lắc đầu. Ông bố chồng nhận ra mình nói hớ, vội giải thích lần này ngủ không giống trước, là do bị bỏ thuốc mới ngủ. Ông gọi anh cảnh sát tới, mong được phân xử công bằng, tưởng rằng chuyện Soja bỏ thuốc sẽ được làm rõ. Không ngờ con trai lớn và Soja cấu kết, hai người khăng khăng nói ông bị lẫn, bảo anh cảnh sát đừng tin ông. Còn nói những gì ông kể chỉ là do ông tự tưởng tượng. Ông bố chồng tức giận tranh luận, hỏi con trai lớn, nếu ta thật sự bị lẫn, vì sao chưa từng đi chữa? Con trai lớn nói, mới phát hiện mấy hôm nay ông bố chồng bị lẫn, nếu không có anh cảnh sát tới, hôm nay anh đã đưa ông đi chữa rồi. Ông bố chồng bảo với anh cảnh sát là đừng tin họ, ông hoàn toàn không có bệnh.
bảo đừng nghe lời một phía, yêu cầu hỏi thêm người khác. Khi ông đang nói chuyện với anh cảnh sát, con trai lớn lại tìm Nhiếp Ảnh Gia, lần nữa cầu xin giúp đỡ, yêu cầu giữ kín sự thật, tuyệt đối không nói ra. Con trai lớn đã hoàn toàn thay đổi, vì muốn chiều Xô Gia, anh bắt đầu hại chính cha mình. Không hiểu Xô Gia có gì tốt, khiến anh che chở như vậy. Ông bố chồng lẽ ra nên đuổi Xô Gia đi, để cô ta ra ngoài thuê nhà như vợ cả. Ông bố chồng chỉ vào Xô Gia và nói, cô ta chính là kẻ gây ra chuyện này, yêu cầu anh cảnh sát bắt cô ta lại. Anh cảnh sát hỏi Nhiếp Ảnh Gia, hỏi anh đã thấy những gì. Nhiếp Ảnh Gia nói, mình chỉ là người ngoài, không muốn can dự chuyện gia đình họ. Người làm chứng bảo, hãy nói rõ ràng, đừng sợ. Con trai lớn đứng bên ra hiệu nhắc nhở, bảo Nhiếp Ảnh Gia đừng nói. Nhiếp Ảnh Gia đành nói, mình không thấy gì cả. Anh cảnh sát ghi chép lại, đưa cho ông bố chồng xem, hỏi ông có ý kiến gì không, nếu không thì ký tên. Ông bố chồng yêu cầu đưa Xô ra đi. Anh cảnh sát nói, không có chứng cứ, không thể bắt người. Sau đó, đọc nội dung văn bản cho ông nghe. Nội dung nói, ông bị người khác bỏ thuốc, rồi ngủ thiếp đi. Khi đang ngủ, bị người khác dùng tay in dấu. Còn giấy gì thì không rõ. Nếu sau này xuất hiện giấy có dấu tay, thì văn bản đó vô hiệu. Ai cầm giấy đó tới, chính là kẻ bỏ thuốc ông. Anh cảnh sát sẽ bắt người đó mang đi. Vợ cả đang bận nấu ăn. Cà tím trong nồi là đồ hôm qua chủ thuê cho khi đi làm thuê. Vợ cả gọt vỏ cà tím, rồi đem chiên lên ăn. Con gái út chạy qua chạy lại làm ồn, còn đòi vợ cả dẫn ra ngoài chơi. Vợ cả nói, ăn xong rồi sẽ đi, lại tiếp tục dẫn con đi làm thuê. Giờ không còn Abu quấy rầy, vợ cả tập trung kiếm tiền hơn. Con gái út chạy mệt nên đói. Vợ cả rửa cà chua đưa cho ăn, bảo ăn tạm cho đỡ đói. Sắp có cơm ăn rồi, vợ cả gọi con gái cả, hỏi đã tắm chưa. Con gái cả nói mình tắm xong rồi, bảo vợ cả qua giúp mặc đồ. Vợ cả qua giúp con, rồi lấy lược ra, chải tóc cho con gái cả. Con gái cả hỏi vợ cả, hỏi hôm nay còn ra ngoài làm không, vì con không muốn ở nhà, muốn ra ngoài chơi. Vợ cả nói với con, ăn xong sẽ dẫn đi làm cùng. Thời tiết quá nóng, vợ cả buộc tóc cho con, thành kiểu đuôi ngựa, làm vậy có nhiều lợi ích. Con gái cả ra ngoài chơi, sẽ mát mẻ hơn. Chải tóc xong xuôi, vợ cả bày thức ăn ra, rồi gọi các con ăn cơm. Họ ăn rất nhanh, để con đi làm sớm. Ăn xong bữa, vợ cả bắt đầu dọn dẹp, đổ rác trên chiếu ăn, trải chiếu xuống đất, lấy khăn cho con gái cả lau cùng. Con gái cả lau rất chăm chú, làm rất cẩn thận, lau rất kỹ. Sau khi dọn xong, vợ cả chuẩn bị ra ngoài làm, thì có người gõ cửa. Con gái cả chạy ra mở, vợ cả bảo khoan hãy mở, hỏi xem ai ngoài đó. Bên ngoài vang giọng quen, hóa ra là người tốt tới. Cô ấy đặc biệt tới thăm vợ cả. Hai người chào hỏi nhau. Vợ cả mời vào nhà uống trà. Người tốt vào trong nhà, hỏi thăm dạo này vợ cả thế nào, hỏi sao lại thuê nhà lớn vậy, tiền thuê chắc đắt lắm. Vợ cả rót nước trong bếp, rồi nói với cô ấy, nhà này người quen thuê giúp trước, bây giờ tiền thuê không đắt. Vợ cả hỏi lại, sao hôm nay cô lại tới tìm mình? Người tốt nói đi tìm Luca, nhưng không tìm được, chợt nhớ vợ cả ở làng này, nên ghé thăm luôn. Vợ cả chuẩn bị đi làm thuê, thì có khách tới. Người tốt tới tìm chồng là Luca, vô tình tới làng vợ cả thuê, nên ghé nghỉ chân. Cô hỏi vợ cả, dạo này bận gì không? Vợ cả trả lời, vừa dọn xong việc nhà, chuẩn bị dẫn con đi làm thuê. Người tốt nói, có phải mình tới làm phiền không? Nếu vậy, uống trà rồi sẽ đi. Vợ cả nói, cô tới làm mình rất vui, không hề bị làm phiền, còn bảo hôm nay cứ ở lại đây, hai người nói chuyện cho đã. Người tốt đồng ý. Cô nói đã tìm khắp nơi, vẫn không có tên của Luca. Hôm nay muốn nghỉ tạm ở đây, ngày mai sẽ nộp đơn ly hôn. Dù có tìm được hay không, vẫn quyết định ly hôn. Người tốt hỏi vợ cả, chồng chị đã ra tù chưa? Vợ cả nói, tính theo ngày thì Abu đã ra rồi, nhưng anh ta không tới làm phiền, tôi cũng không muốn gặp anh ta. Ước muốn lớn nhất bây giờ là đi làm thuê kiếm tiền, để các con có cuộc sống tốt hơn. Vợ cả cuối cùng cũng hiểu ra, chỉ cần kiên trì cố gắng, NGI tháng tốt đẹp sẽ tới. Vợ cả lại hỏi về tình hình của ông Ali. Cô nói, khi rời khỏi nhà người tốt,
Còn chưa kịp chào ông Ali, cô cảm ơn ông Ali và người tốt đã từng kiêu mang. Người tốt nói, ông Ali vẫn như trước, NGI ngày ở nhà chăn kiều, nếu vợ cả muốn quay về ở, lúc nào cũng được chào đón. Vợ cả nói, có thời gian nhất định sẽ qua thăm mọi người. Cô còn hỏi người tốt, có cần thêm nước không? Nếu không thì dọn đi. Vợ cả thu dọn chén trà, rồi quay lại tiếp tục trò chuyện. Vợ cả hỏi người tốt, cô luôn nghĩ tới chuyện ly hôn, sau này cuộc sống sẽ thế nào? Người tốt nói, nếu gặp người phù hợp, vẫn sẽ ở bên người đó. Dù sao cô còn trẻ, vẫn còn quyền lựa chọn. Cô không muốn mãi bị Luca trói buộc. Người tốt hỏi lại vợ cả, đã từng nghĩ tới ly hôn với Abu chưa? Vợ cả nói, trước đây từng nghĩ, nhưng bây giờ đã đổi ý. Nếu ly hôn với Abu, lại còn mang theo 2 đứa nhỏ, rất khó tìm người phù hợp. Thôi thì cứ sống tạm thế này, không chịu nổi nữa rồi tính. Cô ngưỡng mộ người tốt còn trẻ, có nhiều lựa chọn hơn. Trong nhà, ông bố chồng họp gia đình. Ông nói với mọi người, chuyện bị bỏ thuốc, in dấu tay, xem như đã qua, sau này không ai được nhắc lại. Ông cũng không muốn lặp lại chuyện đó, yêu cầu Soja lấy đó làm bài học. Nói xong liền giải tán, ai lo việc nấy. Ông gọi con trai lớn, bảo đi cùng ra vườn, nói có chuyện cần dặn. Con trai lớn vừa đi, Soja đã gọi giật lại, bảo trông chừng cặp song sinh. Con trai lớn nói, đi chút rồi về. Trên đường ra vườn, ông bố chồng dặn, đừng thân thiết với Soja, vì cô ta là vợ của Abu. Con trai lớn nói, chỉ giúp chăm sóc song sinh, vì Abu không có nhà. Ông bố chồng nói, chăm con là việc tốt, nhưng đừng vượt giới hạn. Con trai lớn nói, mình biết chừng mực. Đến vườn rau, ông bố chồng bảo đi lấy ống nước để tưới rau. Con trai lớn đưa ống nước và mở vòi, rồi quay vào tìm Soja. Soja đang bị ba mẹ chồng bắt hút thảm. Con trai lớn thấy Soja lại bị sai việc, liền bảo ba mẹ chồng đi hút thảm. Anh nói bà lớn tuổi rồi, nên vận động nhiều cho khỏe. Ba mẹ chồng nói, tuổi này còn giặt nổi thảm sao? Bảo anh là con mà lại banh người ngoài. Hai người cãi nhau. Con trai lớn nói, mình đi đưa nước cho ông bố chồng, bảo đừng cãi chuyện hút thảm nữa. Con trai lớn đi xa rồi, bà mẹ chồng đổi giọng, lại ép Soja hút thảm. Soja nói phải trông song sinh. Bà mẹ chồng nói, song sinh không cần trông, kéo Soja ra ngoài. Soja dãy ra, nói không có thời gian. Bà mẹ chồng nói, song sinh không phiền, không cần ai trông, kéo Soja đi. Mới đi được mấy bước, Soja giật tay ra. Hai người giằng co, bà mẹ chồng chiếm ưu thế. Bà tát Soja một cái, còn đe dọa, không hút thảm sẽ cào nát mặt. Soja bị đánh cho choáng, bị đẩy thẳng ra ngoài. Ra tới sân, ba mẹ chồng kéo đi lấy thảm, còn nói, từ nay giặt thảm là việc của Soja. Soja nói, một mình không làm nổi, nhiều việc quá. Ba mẹ chồng nói, làm không nổi thì làm từ từ, ta sẽ không giúp. Ba mẹ chồng thúc giục Soja hút thảm. Soja lại đối đầu với bà mẹ chồng, nhất quyết không chịu hút thảm. Hai người lời qua tiếng lại rồi cãi nhau. Soja biết mình khó thoát, nên bắt đầu thương lượng với bà mẹ chồng. Cô nói, thảm dưới đất tôi sẽ giặt, nhưng bữa tối hôm nay bà phải nấu. Bà mẹ chồng không đồng ý. Bà nói, Soja không chỉ hút thảm, mà còn phải lo toàn bộ việc nhà, từ dọn dẹp đến nấu ăn. Soja đương nhiên không đồng ý. Nhân lúc bà mẹ chồng sơ ý, cô vùng ra rồi chạy vào trong nhà. Ông bố chồng đang tưới rau ngoài vườn. Con trai lớn đứng bên cạnh. Anh nói với ông bố chồng, Soja chuẩn bị ly hôn với Abu, nên nhờ anh nói lại. Ông bố chồng nói, mình không đồng ý, hỏi vì sao phải ly hôn. Con trai lớn nói, Soja đã nói, Abu bỏ nhà đi hơn 2 tháng, gọi điện cũng không liên lạc được, người cũng không tìm thấy. Nếu quá 3 tháng, cô ấy sẽ nộp đơn ly hôn. Ông bố chồng thở dài nói, Abu đúng là không ra gì. Ông bảo con trai lớn đi tìm, bảo anh ta về sống với Soja. Con trai lớn nói, không biết Abu ở đâu, không biết tìm kiểu gì. Nếu họ thật sự ly hôn, ông bố chồng phải giữ cặp song sinh lại, không để Soja mang đi. Ông nói, trừ khi mình không còn. Con trai lớn nói, xong chuyện của Soja, ông bố chồng lại bảo đi lấy chậu, để ra vườn hái rau. Con trai lớn vào bếp lấy chậu, rồi mang ra cho bà mẹ chồng. Nói ông bố chồng gọi bà ra vườn hái rau, còn bảo mang theo chậu. Bà mẹ chồng nói không cần chậu, rồi bị con trai lớn dẫn đi. Trong sân chỉ còn lại 2 người. Con trai lớn nói với Soja, anh đã nói chuyện ly hôn với ông bố chồng, nhưng ông không đồng ý. Soja nói, nếu không ly hôn được,
thì họ không thể ở bên nhau. Con trai lớn bảo cô yên tâm, nếu Abu mất tích đủ 3 tháng thì cứ nộp đơn ly hôn, sau đó tranh quyền nuôi song sinh, lúc đó anh sẽ đứng ra giúp. Hóa ra người giật dây phía sau chính là con trai lớn, anh ta mới là kẻ chủ mưu. Con trai lớn cầm hoa tỏ tình. Anh nói, chỉ cần cô ly hôn Abu thì họ có thể ở bên nhau. Soja hỏi, ông bố chồng có đồng ý không? Con trai lớn bảo đừng lo, anh có cách đối phó. Chỉ cần Soja nghe theo thì mọi chuyện sẽ thuận lợi. Soja lo bị người khác dị nghị. Con trai lớn bảo, đừng để ý, anh thật lòng với cô. Soja bị lay động, nhận lấy bó hoa. Đúng lúc này, ông bố chồng và bà mẹ chồng trở về. Soja vội giấu hoa đi, nhưng đã quá muộn. Họ đã nhìn thấy tất cả. Con trai lớn vừa định giải thích thì bị gậy của ông bố chồng đánh tới. Ông đẩy con trai lớn vào nhà, bảo đứng yên chờ đó. Sau đó quay lại xử Soja. Ông mắng Soja mặt dày, hỏi cô dùng cách gì mê hoặc con trai. Con trai lớn chạy tới giải thích là ông bố chồng đánh Soja. Anh nói ông đã hiểu lầm, không phải như ông nghĩ. Bó hoa là mua cho song sinh chơi, không phải tặng Soja. Con trai lớn xoay chuyển rất nhanh, nói dối trơn tru không chớp mắt. Ông bố chồng đâu phải kẻ ngốc, ông nhìn thấu tất cả. Câu chuyện chưa kết thúc, mọi chuyện mới chỉ bắt đầu. Sóng gió lại nổi lên, ông bố chồng đã nhìn thấy hết. Con trai lớn vẫn đuổi theo giải thích, nhưng ông bố chồng hoàn toàn không nghe. Ông hỏi Soja đã dùng cách gì mê hoặc anh. Ông bảo con trai lớn mau tỉnh lại, đừng tiếp tục xa lời nữa. Con trai lớn nói, mình không làm gì cả, chỉ là ông bố chồng nhìn nhầm, không hề giống như ông thấy. Ông bố chồng nói, nếu ông đoán không sai, thì chuyện in dấu tay lần trước, anh cũng là đồng bọn, ta là cha của con, vậy mà anh lại cùng người ngoài đối phó ta. Ông lại chỉ vào Soja nói, chính là vì cô ta, khiến quan hệ cha con rạn nứt. Nói xong liền ra tay với Soja. Con trai lớn thấy Soja bị đánh, liền lao tới can ngăn. Ông bố chồng lại quay sang đánh con trai. Bà mẹ chồng khuyên ông đừng nóng giận, nói có thể ông đã hiểu lầm họ. Ông bố chồng nói, mình tận mắt thấy, làm sao có thể sai được. Lần này ông bố chồng thật sự nổi giận, ông túm lấy Soja mà đánh. Không ngờ rằng Soja thật sự đã ở bên con trai lớn, nhưng con trai lớn nhất quyết không thừa nhận, nói rằng ông chỉ nhìn nhầm. Bà mẹ chồng khuyên ông bình tĩnh lại. Ông nói, nhà xảy ra chuyện như vậy, sao có thể bình tĩnh được. Ông còn đổ lỗi cho bà mẹ chồng, NGI nào cũng để mắt tới họ, sao không phát hiện sớm. Bây giờ ông nhất định đuổi Soja đi, không cho cô ta ở lại nhà. Bà mẹ chồng không cho đuổi đi, bà nói đuổi Soja đi rồi, ai sẽ chăm sóc cặp song sinh. Ông bố chồng nói, không đuổi thì biết làm sao, chẳng lẽ để họ tiếp tục như vậy. Ông bảo bà mẹ chồng đừng xen vào, để ông tự xử lý. Ông chỉ vào Soja hỏi, cô làm vậy có xứng với Abu không? Soja nói, chính Abu đã bỏ rơi cô trước. Con trai lớn nói với ông bố chồng, chuyện không giống như ông thấy, xin ông đừng làm khó Soja nữa. Anh bảo Soja vào phòng nghỉ, mình sẽ nói rõ với ông bố chồng. Soja rời đi. Con trai lớn để chứng minh mình trong sạch, liền nói với ông bố chồng, anh sẵn sàng rời khỏi đây ngay, để chứng minh họ bị oan. Nhưng trước khi đi, anh muốn nói vài lời với bà mẹ chồng. Ông bố chồng gọi Soja ra ngoài, hỏi cô quen con trai lớn từ khi nào. Soja sợ bị đánh, nên nói mình không qua lại với anh ta. Ông bố chồng nói, dù các người đã tới mức nào, bây giờ cũng phải cắt đứt ngay, vì cô có chồng, và chồng cô là Abu. Soja nói, Abu đã bỏ nhà đi mấy tháng rồi, không quan tâm gì tới tôi còn cần anh ta làm gì, tôi muốn ly hôn. Ông bố chồng nói, không cho phép ly hôn, ngày mai ông sẽ đi tìm Abu về. Soja nói, dù có tìm được, họ cũng không thể quay lại, cô nhất quyết ly hôn, xem ông làm được gì. Ông bố chồng tức giận tột độ, ông đi lấy áo khoác, nói bây giờ sẽ đi tìm Abu. Con trai lớn muốn chứng minh với ông bố chồng rằng mình và Soja trong sạch, nên lại bắt đầu diễn kịch. Anh nói sẽ rời khỏi đây ngay, và cam kết sẽ không quay lại nữa. Ông bố chồng bảo anh mau đi, càng đi xa càng tốt, tôi đảm bảo sẽ không cản. Nhưng bà mẹ chồng không đồng ý, bà đứng dậy ngăn con trai lớn rời đi. Không rõ con trai lớn đã thì thầm gì với bà, mà bà mẹ chồng lại quay sang banh anh. Bà giữ hành lý không cho anh đi, nói nếu anh đi thì sau này họ lấy gì ăn. Con trai lớn bảo bà buông hành lý ra, nói không có ăn thì đi tìm Abu, từ giờ anh không quản nữa. Cuộc đối thoại này là để ông bố chồng nghe, để ông biết nếu con trai lớn đi thì cả nhà sẽ đói. Dù họ nói vậy, ông bố chồng vẫn kiên quyết đuổi anh đi. Ông nói nếu anh không đi thì nhà này tiêu.
Con trai lớn đi phía trước, ba mẹ chồng kéo phía sau. Bà nói, nếu anh đi thì đưa bà đi cùng. Bà không muốn ở lại chịu đói với ông bố chồng. Ông bố chồng không cho bà đi. Ông nói, nếu bà dám đi, ông sẽ tìm người khác để bà hối hận. Nhà cửa loạn như thế này, không lạ gì khi hai người con trai lại như vậy. Hóa ra là do ông bố chồng di truyền. Ông bố chồng vung tay, bảo con trai lớn đi mau, bảo đưa luôn bà mẹ chồng đi. Trong nhà chỉ còn mình ông, đúng lúc ông có thể sống theo ý mình. Soja nói, nếu ai cũng đi, vậy sao ông bố chồng không đi? Ông nói nhà này là của ông, sao ông phải đi? Soja nói, chính ông mới nên đi, mọi mâu thuẫn đều do ông gây ra. Ông bố chồng quay sang đánh Soja, mắng cô mặt dày, không biết xấu hổ. Con trai lớn khuyên ông vào nhà nghỉ ngơi, nếu ông ngã nữa thì không ai chăm. Nói xong anh quay người định đi. Soja giữ anh lại, nói nếu anh đi, sẽ không còn ai bảo vệ cô. Ông bố chồng lại lao tới. Soja hoảng sợ chạy vào kho. Ông vẫn không chịu buông tha, tiếp tục đuổi theo. Soja nói, nếu ông còn ép, cô sẽ dẫn Song Sinh rời đi, để ông ở lại một mình. Cuối cùng ầm ĩ nửa ngày, không ai thật sự rời đi. Ba mẹ chồng cầm hành lý của con trai lớn, rồi lại mang vào nhà. Nhiếp ảnh gia lại mang đồ tiếp tế cho vợ cả. Hôm nay, nhà vợ cả có khách, nên anh không kể chuyện hôm qua xảy ra bên nhà ông bố chồng. Dù sao cũng là chuyện không hay, nói ra chỉ thêm xấu mặt. Nhà đã đủ loạn rồi, vợ cả dù biết cũng không thể quay về. Nếu quay về, ông bố chồng sẽ coi cô như người giúp việc, lại còn ép tìm Abu, thậm chí đổ lỗi Abu không về cho cô. Nên vợ cả tuyệt đối không quay lại. Chỉ cần vợ cả chịu khó, cô hoàn toàn có thể tự sống. Người tốt hôm qua ngủ lại đây, đến giờ vẫn chưa dậy. Có vẻ hôm qua, cô tìm Luca cũng rất vất vả. Dù không tìm được, nhưng mệt rã rời. Vợ cả mở bánh quy nhiếp ảnh ra mang tới, đưa cho bọn trẻ ăn. Sau đó gọi người tốt dậy, bảo đã đến giờ rồi. Người tốt dậy liền dọn thảm, gấp thảm gọn gàng, đặt sang chỗ không vướng. Vợ cả lấy trứng tích cóp trong nhà, đãi người tốt. Đó là thứ tốt nhất cô có thể lấy ra. Bình thường cô và bọn trẻ cũng không nỡ ăn. Vợ cả là người biết báo đáp. NGI trước người tốt từng kiêu mang họ, đối xử với mẹ con cô rất tốt. Cô không thể không biết ơn. Rất nhanh, bữa ăn đã xong. Vợ cả gọi người tốt và bọn trẻ rửa tay ăn cơm. Bữa sáng hôm nay là bánh nướng ăn kèm trứng, còn có nho do nhiếp ảnh gia mang tới. Người tốt cũng là người tử tế. Cô cầm bánh và trứng cho bọn trẻ ăn trước. Hai người phụ nữ đều rất lương thiện, chỉ tiếc chồng của họ đều không ra gì. Ăn xong bữa, hai người tranh nhau dọn dẹp. Vợ cả nói người tốt là khách, không thể để cô dọn việc nhà, bảo cô đi nghỉ ngơi. Người tốt mang nho thừa và hạt nho đi ra ngoài, ra sân cho gà ăn. Họ đều biết tiết kiệm, đều là người biết lo toan. Vợ cả rửa xong bát đũa cũng ra sân. Cô lấy rau thừa cho gà ăn, rồi hỏi người tốt, hôm nay có dự định gì? Người tốt nói, dù chưa tìm được Luca, nhưng cô vẫn quyết định ly hôn. Cô sẽ tiếp tục tìm, hoặc nộp đơn kiện, dùng cách khác để nhanh chóng ly hôn. Khi vợ cả đang dọn dẹp, người tốt tới chào tạm biệt, nói mình sẽ lên thành phố kiện Luca, nhanh chóng ly hôn. Vợ cả nói, còn chưa biết Luca ở đâu, làm sao ly hôn được? Người tốt nói, cô đã tìm mấy tháng rồi, đi khắp các làng xung quanh, vẫn không tìm thấy. Cô không muốn tìm vô vọng nữa, nên quyết định kiện ly hôn, thông qua con đường khác. Vợ cả nói, đã quyết định rồi, thì chúc cô thành công. Vợ cả bảo cô vào phòng. Vợ cả lấy tiền mấy ngày làm thuê, định đưa cho người tốt, để dùng dọc đường. Người tốt biết cô kiếm tiền không dễ, nên từ chối, nói mình có mang tiền theo, bảo vợ cả đừng lo, nói khi giải quyết xong, sẽ quay lại tìm vợ cả. Vợ cả nói, hôm nay cô không đi làm thuê, ở nhà đợi tin. Nhiếp ảnh gia thấy họ lưu luyến chia tay, cũng thấy xót xa, nên đề nghị chở người tốt đi. Làng vợ cả thuê ở, cách thành phố không xa. Rất nhanh, họ đã tới nơi này cấm quay phim, cho nên nhiếp ảnh gia đợi bên ngoài. Người tốt cầm hồ sơ đi ra, nhiếp ảnh gia chở cô về nhà vợ cả, vì vợ cả đang chờ tin. Người tốt gõ cửa, vợ cả hỏi kết quả thế nào. Người tốt nói, chưa thuận lợi như mong muốn, nhưng đã thấy hy vọng. Vợ cả sốt ruột, cầm hồ sơ xem mãi không hiểu, lại đưa cho người tốt, bảo cô ngồi nghỉ. Vợ cả đi lấy nước, cho cô uống nghỉ ngơi,
rồi giải thích hồ sơ. Người tốt nói, nhân viên cho biết, họ cũng chưa chắc tìm được Luca, sẽ cố gắng tìm, nhưng người tốt cũng phải hỗ trợ, nếu không tìm được, sau 3 tháng, nhân viên sẽ đứng ra kiện ly hôn. Xem ra muốn giải quyết ổn thỏa, còn phải chờ thêm 3 tháng.